Giữa thế gian ồn ào, im lặng chính là tiếng nói mạnh mẽ nhất. Kính chào quý vị và các bạn đang lắng nghe Nhân Tâm Audio. Hôm nay, chúng ta cùng chiêm nghiệm một đề tài sâu sắc, im lặng là sức mạnh nghệ thuật không lời trong đạo lý cổ nhân. 1. Ý nghĩa sâu xa của sự im lặng. Cổ nhân dạy, chi giả bất ngôn, ngôn giả bất chi, người biết thì không nói nhiều, kẻ nói nhiều lại thường không biết. Im lặng không phải là sự yếu đuối hay bất lực, mà là một trạng thái của sự tỉnh thức và làm chủ. Đó là lúc tâm hồn ta tĩnh lặng để thấu hiểu mọi điều. Hãy thử nghĩ lại, những thời khắc quan trọng nhất trong đời ta khi đối mặt thử thách, khi phải ra quyết định lớn, có phải chính im lặng đã giúp ta sáng suốt hơn? 2. Im lặng là trường năng lượng mạnh mẽ. Im lặng giống như mặt nước phẳng lặng, bên ngoài tưởng chừng bình yên, nhưng bên dưới là sức mạnh vô biên. Trong triết lý phương Đông, người quân tử chọn im lặng để giữ tâm an, tránh tranh cãi vô nghĩa và dành năng lượng cho việc trọng đại hơn. Câu chuyện Khổng Tử từng nhắc, một người học trò hỏi thầy, khi bị xúc phạm nên làm gì? Khổng Tử chỉ mỉm cười và nói, nhẫn nhịn và im lặng là câu trả lời của bậc trí. Bởi lẽ, đáp trả ngay lập tức chỉ khiến tâm thêm động, mà sự tĩnh tại mới là nền tảng cho trí tuệ nở hoa. 3. Im lặng là một cách giao tiếp sâu sắc. Không phải lúc nào lời nói cũng cần thiết. Có những điều, chỉ sự im lặng mới nói lên hết. Trong đạo lý cổ nhân, sự im lặng biểu hiện sự đồng cảm, sự thấu hiểu sâu xa mà không cần phải thốt ra lời. Ví như một người bạn đau khổ, lời an ủi có thể vụng về, nhưng một cái nắm tay im lặng lại chứa đựng sức mạnh chữa lành lớn lao hơn cả ngàn câu chữ. 4. Im lặng để lắng nghe chìa khóa của trí tuệ. Cổ nhân nhắc nhở, biết lắng nghe là nền tảng của sự khôn ngoan. Im lặng không chỉ để kiềm chế bản thân mà còn là để mở lòng đón nhận. Khi ta im lặng thật sự, ta nghe được tiếng nói của người khác, và quan trọng hơn, ta nghe được chính tiếng nói từ sâu thẳm nội tâm mình. Chính nhờ im lặng, ta học được cách hiểu người khác không chỉ qua lời họ nói, mà qua ánh mắt, cử chỉ và cả những khoảng lặng đầy ý nghĩa. 5. Khi nào nên im lặng? Không phải lúc nào im lặng cũng là giải pháp, nhưng đạo lý cổ nhân dạy rằng, khi nóng giận, im lặng để không thốt ra những lời làm tổn thương. Khi chưa rõ sự việc, im lặng để quan sát và hiểu sâu hơn. Khi đứng trước kẻ tiểu nhân, im lặng để tránh chuốc họa vào thân. Khi cần tập trung, im lặng để nuôi dưỡng sức mạnh nội tâm. Im lặng là một nghệ thuật, và nghệ thuật ấy đòi hỏi sự rèn luyện không ngừng. 6. Im lặng hành trình trở về chính mình. Giữa thế giới đầy xao động hôm nay, im lặng chính là nơi ta trở về với chính mình. Đó là khi ta buông bỏ ồn ào ngoài kia, quay về chăm sóc tâm hồn, để tái tạo năng lượng, tìm lại sự bình an sâu thẳm. Cổ nhân có câu, tâm tĩnh thì trí sáng. Khi ta im lặng đủ lâu, những câu trả lời mà ta tìm kiếm sẽ tự nhiên xuất hiện nhẹ nhàng mà chắc chắn. Quý vị thân mến, trong hành trình tu dưỡng bản thân, đừng sợ im lặng. Hãy xem đó như người thầy tĩnh lặng nhưng uyên bác, giúp ta lớn lên trong nhận thức và trưởng thành trong tâm hồn. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe Nhân Tâm Audio. Đừng quên nhấn đăng ký để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên con đường tỉnh thức và trưởng thành. Giữ tâm tĩnh lặng để nghe thế giới và nghe chính mình. Cảm ơn bạn người tri kỷ trên hành trình tỉnh thức đã dành thời gian quý báu để lắng đọng cùng Nhân Tâm Audio qua câu chuyện im lặng là sức mạnh hôm nay. Chúng tôi tin rằng từng khoảnh khắc bạn chọn im lặng và lắng nghe sâu sắc không chỉ là một giây phút tĩnh tâm, mà còn là bước tiến vững chắc trên con đường trưởng thành nội tâm. Mong rằng qua những đạo lý cổ nhân vừa chia sẻ, bạn sẽ tìm thấy sự sáng suốt trong thinh lặng, nuôi dưỡng sức mạnh tinh thần và giữ tâm an giữa mọi biến động. Nếu thông điệp này chạm đến tâm hồn bạn, xin đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để chúng ta luôn có cơ duyên đồng hành bên nhau qua từng câu chuyện mới. Hãy chia sẻ video này đến những người bạn chân quý, để nghệ thuật im lặng, sức mạnh mềm mại nhưng kiên cường được lan tỏa rộng khắp. Nhân Tâm Audio luôn ở đây, là nơi bạn tìm về mỗi khi cần một khoảng lặng bình yên và trí tuệ. Xin chân thành cảm ơn bạn, chúc bạn luôn giữ vững một tâm thế an nhiên, tĩnh tại và đầy nghị lực trong cuộc sống. Hẹn gặp lại bạn ở những chương trình tiếp theo.